Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình có một cái máy giặt Electrolux 7 kg và đang muốn tháo cái trục nó ra để xem là có bị gãy trục và bi phớt bị gì không. Hiện tại thì đang nhìn thấy cái đường nước rỉ chảy từ ổ bi chảy ra và các vành xung quanh của cái bu ly vết nước rỉ. Đây các bạn nhìn này. Đấy, đường nước rỉ chảy từ ổ trục ra. Đây là cái bơm này đang quay xuống phía dưới thì là cái hướng nước rỉ chảy là đang chảy xuống phía dưới nhá. Bây giờ mình sẽ lật lại để tiến hành thử đóng ốc, tháo cái ốc ra xem. Thì hôm trước đã xịt RP7 ngâm cả một ngày rồi. Nhưng mà tháo nó không ra nên hôm nay mình quyết định khò nóng cái phần vành bu ly để cho nó giãn rộng ra, nó không ôm chặt vào cái con ốc nữa. Những cái đời mà phải tháo bằng cái lục giác kiểu này thì rất là khó khăn. Đa số là nó lâu ngày nó két và nó bị toét luôn cả cái ốc đấy. Bây giờ mình sẽ đóng dội lực để cho nó cựa con ốc này. Vì những con ốc này trong hãng nó thường nó cho cái keo hay gì vào cái gen vít xong rồi nó mới vặn vào. Đấy, kết hợp ngâm RP7 sấy nóng và đóng xung lực cũng không ra. Và cái lục giác này là cái lục giác mà chuyên để tháo những cái dòng kiểu dạng này. Nó ngắn, nó khỏe. Và nó đã toét luôn cái lỗ này. Đúng như là dự đoán. Đã sấy nóng xung quanh cái vành nhôm rồi để cho giãn lở ra, nó không ôm chặt vào vít. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Vì mình đã chuẩn bị cái phương án dự phòng khác nên hôm nay sẽ tiến hành cái phương án đấy. Bây giờ mình chuẩn bị cái máy hàn này. Các bạn dễ dàng tìm thấy link các bài viết khác ở phần mô tả của mỗi video, hoặc kích vào tên của kênh để vào sâu bên trong tìm các bài viết trong danh sách phát. Đấy, bây giờ mình sẽ chuẩn bị cái con bu lông 8 này, có rác 13, 14 này. Mình sẽ thử hàn vào trực tiếp lên cái con vít xem sao. Thì các bạn lưu ý khi mà để cái tư thế này hàn nó mới dễ này, thì các bạn cần cho nước vào các cái khoang kia để khi mà cái xỉ hàn hoặc là cái que hàn nó bắn ra ấy, nó rơi nó sẽ không bị thủng cái thùng nhựa. Bây giờ mình cứ điền nước vào, nó rơi xuống nó nguội luôn. Thì cái loại ốc này thì tháo rất là khó khăn, đa số là toét. Đó, nước đầy rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành hàn con vít, hàn nó bu lông thẳng lên cái đầu trục của đầu con vít kia. Cần kê cho nó con ốc nó thẳng đứng. Thì khi vặn nó mới đồng trục được, nghiêng thì vặn nó sẽ bị ngoáy và dễ bị đứt ốc.
May quá có sẵn máy hàn nó nhẹ, dễ làm. Các bạn hàn đảm bảo hàn kín xung quanh chân nhé, gõ xỉ. Để tránh cái tình trạng mà hàn xong rồi có điểm mà chưa ăn thì nó sẽ bị vặn, nó sẽ bị đứt ở tại điểm đấy, lại mất công làm lại. Trong cái quá trình mình hàn như này thì coi như là nó được gia nhiệt lại một lần nữa thẳng vào con ốc. Thì cái chất keo mà ở cái đầu con vít ấy, các bạn nhìn kỹ trong các cái nhà máy người ta hay bôi keo vào đầu con ốc, sau đó người ta mới siết vào ấy, để chống DC ấy. Thì khi mình hàn trực tiếp và nhiệt độ rất là cao hơn cái nhiệt độ khò, có thể sẽ dễ ra hơn. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Các xỉ hàn hoặc gì mà có bắn có rơi xuống ấy, nó gặp nước nó nguội luôn, nên là sẽ không sợ thủng cái thùng này. Và các xỉ hàn có rơi xuống cũng không sợ, làm luôn là chống cái ca nước đấy. Rồi mình gõ dội lực lại một lần nữa này, đồng thời cho nó bong các cái xỉ hàn ở cái mối hàn, để chắc chắn là mối hàn nó được ăn hết, tránh phải làm lại. Đấy, các bạn thấy không? Nó ăn nó thành cái vai chắc chắn này. Các bạn chú ý hàn chỉ cố gắng không được để lửa vào nó ấy ra cái vành bu ly nhá, đảm bảo ăn trong cái phần bu lông thôi. Bây giờ mình dùng cái khẩu này vặn thử xem. Kết hợp xung lực rồi chắc là sẽ nhẹ nhàng. Và cái nhiệt độ cao của cái mối hàn nó sẽ chảy cái keo ra. Đấy. Tháo rất nhẹ nhàng nhé, thay vì lúc nãy dùng lục giác đóng không thấm vào đâu cả, mà ngâm RP7 từ ngày hôm trước luôn. Các bạn thấy không? Nó có cái vết keo ở chân, các bạn nhìn thấy không? Màu trắng trắng ấy. Đấy, nó bám rất là chắc vào. Thì khi hàn xong ấy, về sau các bạn có thể hàn một cái mũ ốc nhỏ hoặc là kiếm con vít khác nhé. Hàn ngắn vào để vẫn bắt lại được và không chạm ra cái tấm lưng đằng sau. Đủ để ta chụp cái ốc vào. Đấy, cho nước vào đây nó rất là hiệu quả. Vì che chắn thì cũng khó. Bây giờ sẽ lắc đều cân theo cái chiều mà dẹt của cái rãnh bu ly với cả cái trục. Các bạn lắc nhẹ tay tránh là nó cong vênh, vì các cái chân 5 cái chân kia nó cũng không được khỏe lắm. Nó là nhôm mà. Một tí là nó lên. Bám cũng khá là chắc luôn. Đấy, lỏng rồi đấy. Các bạn nhìn thấy không? Nước dỉ của bi chảy ra đến mức như này. Vì chủ nhà thì hiếm khi là biết được những cái vấn đề như này. Đấy. Chắc chắn là phớt sẽ hỏng. Dỉ luôn cả cái ổ bi ngoài phía sau. Dấu hiệu cho thấy là nước đã chảy qua được lối đấy. Bây giờ mình sẽ lật lại để tiến hành tháo kiểm tra ta xem là có bị gãy trục không. Vì quá trình tháo kiểm tra thì thấy rất là nhiều các cái mạt nó rơi ra, và cảm giác như mặt nhôm nó bị oxy hóa của cái ba chạc đấy.
Đấy, quá bẩn luôn, như là kiểu màu nước giếng khoan. Đấy, các bạn thấy không, nó bị chạy, khả năng là gãy gãy trục, thì là nó tì luôn cái lồng giặt vào cái thùng, ăn mòn nhựa này. Khá lâu rồi. Đây, càng khẳng định 100% là nó bị gãy cái ba chạc. Thì gãy cái này cũng do là máy cũ thôi. Đấy các bạn thấy không, bình thường các máy mới thì có thể nhấc vào ra luôn, nhưng cái này đấy, mặt là bẩn ra của cái ba chạc nó bị mọt ra đấy. Thế cái máy này đã bị nước chảy vào trục rồi. Đấy, bao nhiêu này là có thể phán đoán được cái trục nó gãy hay không, hoặc là thử lắc lồng. Thì cái này nước nó chảy vào trục rồi, nó bám rất là chặt, không thể rút ra nhẹ nhàng như những cái khác được, nên là mình sẽ phải đóng trục ra. Đây là nó chưa bị kẹt chặt như clip trước. Clip trước là cabi còn bị rời hẳn ra và ăn bám chắc vào trục luôn. Khủng khiếp luôn. Lần gần đây là gặp rất nhiều máy, kể cả Samsung, LG, Alex cũng bị gãy ba chạc. Thì cái này cũng là do cũ thôi, với cả do cái chế độ dùng quá tải. Các bạn nhìn thấy không? Đấy, cái phần này nó sẽ gọt vào cái thùng nhựa nếu mà chúng ta cố chạy. Đấy. Mà có trường hợp sẽ bị thủng. Đấy. Cái phớt này nhìn rất là doãng. Tí nữa mình sẽ tháo ra sẽ thấy là cái trục nó sẽ bị mọt đến cỡ nào. Thì như này cũng để cho mọi người biết rằng là cái quá trình mà vệ sinh bảo dưỡng ấy, thì mình mới tầm soát được cái việc là nó sắp gãy hay không. Các bạn nhìn thấy không, nó rỗ như mặt giặc luôn, có chỗ ăn mọt trơ cả đầu trục có gì những cái gân tăng cứng là đều bị đứt hẳn hoàn toàn nhé. Thế nên là nhiều khi đấy, cái bi rỉ luôn kìa, phớt thì doãng ra, rỉ bi luôn.